Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc Sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, cũng giống như ở Việt Nam, uống rượu nhiều cũng là nét đặc trưng của dân Nga. Đa số các vụ tai nạn giao thông xảy ra đều do rượu, cồn và ma túy. Ở Việt Nam hiện nay, luật đã dần có những cải tiến và hình phạt đáng kể dành cho các ma men lái xe. Tuy nhiên vẫn còn nhiều thiếu sót và nhiều kẽ hở. Trong khi đó, ở Nga luật rất chặt chẽ, luật áp dụng cho tất cả những nơi công cộng như cấm uống rượu bia nơi công cộng, trong công viên, trên đường phố, trên tàu hỏa, tàu điện, vân vân. Hình phạt được áp dụng không những người lái xe ô tô, xe máy mà còn áp dụng cho cả người đi xe đạp, người chủ xe giao xe cho người uống rượu bia khi lái xe. Ở Nga, mặc dù thực tế là lái xe trong tình trạng say rượu vào năm 2020 bị phạt nặng nhất so với các hành vi vi phạm giao thông khác, nhưng người lái xe say rượu trên đường vẫn không giảm. Có nhiều lái xe không nhận ra rằng ở Nga, người ta cấm uống bất kỳ liều lượng rượu nào và ngưỡng cho phép là 0,3 mg trên lít. Hình phạt đối với hành vi say rượu và ma túy trong khi điều khiển phương tiện có thể là phạt hành chính hoặc phạt hình sự. Một số điều trong luật. Thứ nhất, lái xe trong tình trạng say xỉn lần đầu tiên, nếu những hành động đó không phải là tội hình sự thì bị phạt tiền 30.000 rúp và tước quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Nếu từ chối khám sức khỏe trong tình trạng say lần đầu tiên, nếu hành vi đó không phải là tội phạm thì bị phạt tiền 30.000 rúp hoặc tước quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Điều khiển xe ô tô trong tình trạng say xỉn hoặc không có giấy phép lái xe hoặc đang bị tước quyền điều khiển phương tiện lái xe thì bị bắt giữ trong 10 đến 15 ngày hoặc bị phạt 30.000 rúp. Nếu không thể áp dụng việc bắt giữ trong các trường hợp như phụ nữ có con nhỏ, phụ nữ đang mang thai, vân vân. Trong trường hợp từ chối khám sức khỏe mà người điều khiển phương tiện, trong trường hợp người điều khiển phương tiện đó đang bị tước quyền điều khiển thì bị bắt giữ trong 10 đến 15 ngày hoặc bị phạt 30.000 rúp nếu không thể áp dụng việc bắt giữ đối với các trường hợp đặc biệt như phụ nữ mang thai, phụ nữ có con nhỏ, vân vân. Trong trường hợp lái xe say rượu hoặc từ chối kiểm tra hoặc đang trong tình trạng bị tước quyền điều khiển lái xe mà vẫn lái xe trong tình trạng say thì bị phạt 200.000 đến 300.000 rúp hoặc phải lao động công ích đến 480 giờ hoặc lao động cưỡng bức đến 2 năm, phạt tù đến 2 năm và tước quyền điều khiển phương tiện giao thông sau đó 3 năm. Nếu chủ xe chuyển giao quyền lái xe cho một người say thì người chủ xe bị phạt 30.000 rúp và cũng bị tước quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Đi xe đạp trong tình trạng say xỉn bị phạt từ 1.000 đến 1.500 rúp. Lái xe mô tô trong tình trạng say bị phạt 30.000 rúp và bị tước quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Sau khi bị cảnh sát giao thông phạt hành vi vi phạm lái xe trong tình trạng say xỉn, người lái xe hoặc chủ xe phải nộp đủ trong thời gian 60 ngày kể từ ngày vi phạm. Theo Bộ luật xử lý vi phạm hành chính của Liên bang Nga, bạn có thời gian 10 ngày kể từ ngày vi phạm để kháng cáo hành vi vi phạm của mình. Ở Nga, tất cả các hình phạt vi phạm giao thông, trừ trường hợp lái xe trong tình trạng say xỉn, nếu nộp đủ tiền phạt trong thời gian 15 ngày đầu tiên thì số tiền phạt được giảm 50%, sau 15 ngày phải nộp đủ 100%, sau 30 ngày số tiền được tăng lên theo tiền lãi ngân hàng. Nếu không nộp thì chủ xe hoặc người lái xe sẽ bị cấm đi ra nước ngoài hoặc có thể bị kê biên tịch thu tài sản. Ở Nga, lực lượng thi hành án có đội ngũ quân riêng cũng được trang bị vũ khí, họ có thể trấn áp, thậm chí nổ súng nếu chống đối. Khi lái xe xảy ra tai nạn mà người điều khiển phương tiện trong tình trạng say xỉn thì ngay cả khi anh ta không phải là nguyên nhân gây ra tai nạn thì anh ta cũng vẫn bị xử lý. Nếu trong lúc xảy ra tai nạn mà có người bị thương hoặc có người bị chết thì người lái xe đó sẽ bị xử lý hình sự, bị cưỡng bức lao động đến 5 năm và bị tước quyền lái xe đến 3 năm hoặc bị phạt tù đến 12 năm, bị tước quyền đến 3 năm được tính sau khi hoàn thành lao động hoặc hình phạt phạt tù. Trong các trường hợp khác, người vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm hành chính về hành vi lái xe trong tình trạng say rượu. Ngoài ra, công ty bảo hiểm có thể từ chối bồi thường bảo hiểm. Theo luật của Nga, khi vi phạm giao thông thì công ty bảo hiểm của bên sai sẽ phải bồi thường cho bên đúng với số tiền hoặc sửa xe trả lại nguyên bản ban đầu. Vậy nên ở Nga, khi va chạm giao thông không bao giờ xảy ra cãi cọ, đánh nhau, lại càng không bao giờ có chuyện người lái xe gây tai nạn chết người thì lái xe bỏ trốn. Nếu gây tai nạn mà bỏ trốn khỏi hiện trường sẽ bị phạt tù theo hình phạt gấp đôi, mà bắt buộc khi gây tai nạn đến mức phải cấp cứu thì phải gọi xe cứu thương và gọi xe cứu hỏa nếu xảy ra nguy cơ cháy xe. Trong trường hợp khẩn cấp có thể gọi trực thăng cấp cứu. Luật quy định trong một số trường hợp khi bị cảnh sát giao thông thu bằng lái, cảnh sát giao thông sẽ cấp cho bạn một bằng lái tạm thời. Bạn vẫn có thể được phép lái xe cho đến khi lệnh thu bằng của tòa án được tuyên, thường chỉ sau 2 đến 3 ngày. Có nghĩa là khi bị thu bằng cũng phải có lệnh của tòa án và khi nhận lại bằng cũng phải có lệnh của tòa án. Khi hết lệnh thu bằng, công dân phải xuất trình hộ chiếu, giấy khám sức khỏe cho tòa án và nhận lại bằng lái xe từ tòa án. Nếu tòa án thấy rằng khoản tiền phạt là hình phạt không đủ cho việc lái xe trong tình trạng say rượu nhiều lần
thì người vi phạm có thể bị phạt lao động công ích lên đến 480 giờ, phạt lao động cưỡng bức lên đến 2 năm hoặc có thể phạt tù lên đến 2 năm. Khi cảnh sát giao thông nghi ngờ người điều khiển phương tiện trong tình trạng say rượu thì họ sẽ kiểm tra bằng máy thở. Nếu kết quả kiểm tra là dương tính và người lái xe đồng ý với họ thì nhân viên cảnh sát sẽ đưa ra hình phạt. Hình phạt đối với hành vi say rượu lái xe lần đầu như sau: phạt 30.000 rúp, tức quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Việc giao xe cho một người có nồng độ cồn là hành vi vi phạm nghiêm trọng các quy tắc giao thông, không kém gì lái xe trong tình trạng có nồng độ cồn. Chủ xe ô tô để người say rượu lái xe ô tô của mình sẽ bị tước bằng lái từ 1 năm rưỡi đến 2 năm, đồng thời bị phạt 30.000 rúp. Một số điều chú ý khi bị cảnh sát giao thông Nga xử lý: bạn không ký vào biên bản nếu bạn không đồng ý với kết quả kiểm tra của máy thổi khí, hoặc trong biên bản bạn phải ghi rõ tôi không đồng ý với kết quả của máy thổi khí. Không bao giờ được từ chối kiểm tra y tế để xác định nồng độ cồn trong máu. Trong một số trường hợp, bạn có thể yêu cầu thanh tra cảnh sát giao thông cho phép bạn được kiểm tra nồng độ cồn trong máu ngay tức thì tại các cơ sở y tế. Gọi điện cho người thân, người quen để tự mang xe đi nơi khác để không phải nộp thêm tiền bãi giữ xe, vì bạn sẽ không được phép lái xe và cảnh sát giao thông sẽ mang xe của bạn đến nơi giam giữ. Vì luật của Nga, lái xe vi phạm thì chỉ phạt lái xe và họ không được phép tạm giữ phương tiện. Bạn hãy liên hệ với luật sư để bảo vệ quyền lợi của bạn trước tòa hoặc được tư vấn về việc phải làm gì nếu bạn bị tước quyền vì say rượu. Trong trường hợp xảy ra tai nạn nghiêm trọng, trong quá trình xử lý khám nghiệm, các bạn phải chú ý thêm: các nhân chứng chứng thực không có mặt hoặc không quay video. Điều này theo quy định của pháp luật là không thể chấp nhận được. Thứ hai, tên của các nhân chứng chứng thực bị thiếu hoặc họ quên ký vào biên bản. Thứ ba, chữ ký của nhân chứng chứng thực trong biên bản xuất hiện theo một cách khó hiểu nào đó về thời điểm hồi tố, bạn không nhìn thấy họ và họ cũng không biết bạn là ai. Thứ tư, chưa xác minh được cơ sở y tế thực hiện khám cho bạn có giấy phép hay không, bác sĩ có được đào tạo đặc biệt hay không. Ngoài ra, còn có những lý do khác và cái chính là bạn phải có luật sư chuyên nghiệp. Theo luật của Nga, người điều khiển bất kỳ phương tiện nào, kể cả đi xe đạp, đều bị cấm lái xe trong tình trạng say rượu. Theo luật, chiếc xe đạp cũng thuộc về các phương tiện giao thông. Tuy nhiên, hình phạt đối với hành vi lái xe đạp trong tình trạng say xỉn không nặng như người điều khiển xe ô tô trong trường hợp phạm tội tương tự. Theo bộ luật vi phạm hành chính của Nga, đi xe đạp trong tình trạng say xỉn sẽ bị phạt từ 1.000 đến 1.500 rúp. Liên quan đến việc say rượu lái xe tay ga, tức xe mô tô, hình phạt ở đây cũng giống như đối với người điều khiển xe ô tô trong tình trạng say rượu, lái xe mô tô trên 50 phân khối trong tình trạng say xỉn theo bộ luật hành chính của Nga quy định sẽ bị phạt tiền từ 30.000 rúp và bị tước quyền lái xe từ 1 năm rưỡi đến 2 năm. Vậy nên nếu bạn uống một ly rượu và ngày hôm sau bạn phải lái xe, bạn phải tính toán thời điểm rượu sẽ được đào thải ra khỏi cơ thể và đừng lái xe ra ngoài sớm hơn thời điểm này, ngay cả khi bạn cảm thấy tỉnh táo, nếu không, bạn có nguy cơ bị mất bằng lái xe. Các bạn thân mến, khi đến Nga các bạn hãy tỉnh táo, không được lái xe khi uống rượu bia và các loại chất có cồn để giữ an toàn cho mình và cho người khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ cho tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.